Mình muốn hỏi là mỗi tuần bạn mất bao nhiêu thời gian để xem lại danh mục đầu tư của mình? Bạn phải kiểm tra giá từ nhiều nguồn khác nhau cho từng loại tài sản. Rồi trong cái thời đại lạm phát thông tin như hiện nay thì bạn cần đọc rất là nhiều thông tin để mà có thể lọc ra cái nào liên quan đến mình. Rồi sau đấy bạn phải tính toán lãi lỗ một cách thủ công. Và cuối cùng có khi bạn hết luôn thời gian để quyết định xem là vậy mình nên làm gì với cái danh mục của mình. Vậy nên trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái workflow mà mình đang sử dụng. Mình chỉ thiết lập nó một lần và nó sẽ tự chạy hàng tuần, trình bày kết quả trên một cái dashboard. Đây là cái báo cáo danh mục đầu tư mà mình nhận được hàng tuần, tự động hoàn toàn, mình không cần phải làm gì cả. Phần đầu tiên thì là tổng quan danh mục. Mình sẽ có tổng giá trị danh mục hiện tại, lãi lỗ so với cả giá trị đầu tư, cũng như là phân bổ danh mục theo từng lớp tài sản. Tiếp theo thì sẽ là bảng chi tiết này. Mình sẽ có mỗi một loại tài sản là một hàng, sẽ có giá hiện tại này, tổng giá trị cũng như là lãi lỗ, tất cả đều quy về VND. Phần thứ ba cũng là một phần mình rất thích, đấy là tin tức thị trường. Tuy nhiên không phải là tất cả tin tức, chỉ là những cái tin mà liên quan đến những cái loại tài sản mà mình đang nắm giữ hay là mình quan tâm, kèm theo giải thích cụ thể tác động tới danh mục của mình. Và cuối cùng là một danh sách các khuyến nghị được gợi ý, cũng được sắp xếp theo mức độ ưu tiên, cái nào thì cần làm ngay, cái nào có thể để theo dõi và cái nào có thể để sau. Ví dụ như mình thấy là mình có một cái sổ tiết kiệm sắp đáo hạn, vì vậy mình sẽ cần quyết định tái tục hay là rút tiền làm việc khác. Và mình cũng sẽ không sợ là mình quên một cái lần đáo hạn nào nữa. Cái này mình xây dựng trên Claude và mình cũng thiết lập một schedule task để nó tự chạy hàng tuần. Từ lúc thiết lập xong thì mình không còn cần phải ngồi tổng hợp thủ công hàng tuần nữa. Ok, vậy thì nó hoạt động như thế nào? Bạn chỉ cần một file Excel liệt kê tất cả các tài sản đang nắm giữ. Bạn tải file đó lên Claude, Claude sẽ đọc dữ liệu, tự tra giá từ các nguồn tùy theo loại tài sản, tự tìm tin tức liên quan, phân tích và trích xuất ra cái dashboard như bạn vừa thấy. Kết quả thì là một file HTML mở bằng trình duyệt và bạn không cần cài đặt thêm bất kỳ một cái gì. Ở phần tiếp theo thì mình sẽ chia sẻ toàn bộ cái quá trình mà mình thiết lập từ đầu, và ở cuối thì mình cũng sẽ chỉ bạn cách mà bạn có thể thay đổi cái workflow này sao cho phù hợp với cả nhu cầu cá nhân của mình. Ok, bây giờ mình bắt đầu nhé. Bước 1 là chuẩn bị dữ liệu. Bạn sẽ chỉ cần một file Excel với cấu trúc đơn giản như thế này. Thì đây là một file dữ liệu giả lập mà mình tạo ra cho buổi demo này. File thì được chia theo từng loại tài sản, mỗi phần là một nhóm. Ví dụ như ở phần cổ phiếu thì bạn sẽ thấy là bạn cần mã cổ phiếu này, số lượng này, giá vốn này, tương tự cho các loại tài sản khác mà bạn có. Và ở trong cái bản demo này thì mình đã tạo file này trên Google Slide và mình sẽ down nó về dưới dạng Excel để tải thẳng lên Claude. Còn nếu bạn có Excel ở trên máy tính thì bạn chỉ cần tải thẳng lên Claude, không cần chia sẻ, không cần cấp quyền, cũng như là không cần down về. Ok, trước khi tiếp tục thì mình muốn giải thích nhanh một khái niệm, đó là skill ở trên Claude. Skill thì là một bộ hướng dẫn mà bạn lưu lại cho Claude, một quy trình được viết ra mỗi khi được kích hoạt. Claude làm theo đúng các bước đó. Thay vì mỗi lần chat và mình phải giải thích lại từ đầu với Claude thì bạn chỉ cần nói một câu và Claude đã biết chính xác là nó cần phải làm gì. Video này thì mình dùng một skill đã được xây dựng sẵn. Mình sẽ giới thiệu cách nó hoạt động và gắn link ở dưới description để các bạn có thể tải về và sử dụng. Ở cuối video thì mình cũng sẽ chia sẻ với các bạn cách mà bạn có thể tùy chỉnh để phục vụ nhu cầu cá nhân. Và đây là cách mà bạn có thể vào cái thư viện các skills của mình trên Claude. Thì bạn sẽ vào phần co-op, rồi vào phần customize và skills. Bạn sẽ thấy toàn bộ cái thư viện skill của mình. Và đây là cái file portfolio report mà mình đã tạo ra chứa toàn bộ logic của cái skill này. Cái skill này thì sẽ gồm 9 bước và mình sẽ đi nhanh qua từng bước để giúp bạn hình dung ra nha. Thì bước đầu tiên đấy là Claude sẽ lấy cái danh mục từ file Excel của bạn. Đến bước tiếp theo thì Claude sẽ đọc danh mục để hiểu xem là bạn đang nắm giữ những gì. Rồi sau đó thì Claude sẽ lấy cái tỷ giá USD và VND hiện tại, tại vì là trong cái data giả lập thì mình có tài sản ở nhiều những cái tiền tệ khác nhau. Bước tiếp theo thì Claude sẽ tra cứu cái giá hiện tại của từng tài sản. Rồi sau đấy Claude sẽ tính toán ra cái giá trị hiện tại này, lãi lỗ từng khoản, tổng danh mục và cái phân bổ theo nhóm tài sản. Bước tiếp theo Claude sẽ lấy những cái thông tin thị trường mà liên quan đến tài sản hay là cái mối quan tâm của bạn.
Đến bước 6 thì Code sẽ khuyến nghị, phân tích và đưa ra gợi ý theo mức độ ưu tiên, bao gồm cả cảnh báo đáo hạn. Bước 7 thì Code sẽ xuất dashboard và cuối cùng thì là chia sẻ cái dashboard này với bạn. Bạn không cần đọc hết cái skill này, bạn chỉ cần biết là cái toàn bộ quy trình này thì đã được định nghĩa này và Code sẽ chạy theo đúng từng bước, và bây giờ thì mình sẽ chạy thử luôn nhé. Đầu tiên, bạn chỉ cần nhắn cho Claude tạo báo cáo danh mục cho mình. Ở đây thì mình ghi rõ là dùng Skill Portfolio Report, tại vì mình có nhiều skill để phục vụ cái mục đích quản lý danh mục của mình. Nhưng nếu như mà bạn chỉ sử dụng một skill thì bạn cũng không cần cái phần vế đằng sau này luôn nha. Claude sẽ tự hiểu. Sau đấy thì bạn chỉ cần đính kèm file Excel vào chat và kéo thả vào cửa sổ. Ấn Enter là xong. Và các bạn có thể thấy từng bước mà Claude đang xử lý này, đọc file Excel, lấy tỷ giá và giá tài sản, tính toán và lấy tin tức, và bây giờ thì đang tạo ra báo cáo HTML. Và đây rồi, đây là cái báo cáo hoàn chỉnh. Cái này thì mình thấy Claude chạy trong khoảng 5 phút, trong khi làm tay thì mình thường mất 30 đến 40 phút mỗi tuần. Bây giờ mình sẽ vào xem thử nhé. Bước tiếp theo là tự động hoàn toàn. Thay vì mỗi tuần bạn phải nhớ và kích hoạt cái skill này thủ công, thì mình sẽ đặt lịch để Claude có thể tự chạy. Bạn sẽ chỉ cần gõ vào Claude mỗi sáng thứ hai lúc 8 giờ chạy báo cáo danh mục cho mình, rồi ấn Enter. Bạn có thể thấy là Claude đang tạo ra một cái schedule task cho bạn. Và đó, xong. Mình đã đặt lịch thành công, và mỗi sáng thứ hai lúc 8 giờ, Claude sẽ tự chạy báo cáo danh mục và sẽ tự gửi cho mình một cái file dashboard để mình có thể review. Bây giờ là phần cuối và cũng là phần mà mình muốn bạn chú ý, bởi vì nó cho thấy cái mức độ linh hoạt của cái skill này. Tùy theo cái danh mục thực tế của bạn, kinh nghiệm đầu tư cũng như là mối quan tâm, mà bạn có thể tùy chỉnh cái skill để tạo ra được cái kết quả mà phù hợp nhất với bạn. Ví dụ như bạn cũng sẽ có những cái nguồn hay tra cứu thông tin, hay là những cái cách để giúp bạn đưa ra quyết định riêng. Ở trong bản demo này, ví dụ mình muốn thêm một phần nữa là macro trend, bối cảnh vĩ mô, để khi mình đọc báo cáo thì mình biết là thị trường đang ở đâu và để có một cái benchmark mà so sánh. Cụ thể mình sẽ muốn thêm VN Index, tỷ giá USD VND, lãi suất của Fed và giá vàng. Và để làm điều đó thì mình cũng không cần mở file, không cần sửa code gì cả. Mình sẽ chỉ cần nhắn Claude. Claude sẽ tự hiểu là cần cập nhật skill như thế nào, tự thêm bước lấy dữ liệu cũng như là tự cập nhật cái template của dashboard. Giờ mình sẽ mở báo cáo để xem phần này đã được add vào chưa nhé. Và mình đã có một cái phần macro trend mới với những cái thông tin mà mình muốn ngay trong cùng một cái trang báo cáo. Và đó là cái điểm mà mình muốn nhấn mạnh, đấy là bạn không cần biết code, cũng không cần mở file nào cả. Bạn chỉ cần mô tả những gì bạn muốn với Claude và nó sẽ làm những cái phần còn lại. Bạn vừa xem workflow mà mình đã dùng thực tế để quản lý danh mục đầu tư mỗi tuần. Từ khi thiết lập cái này thì mình không còn cần phải mở nhiều tab khác nhau, cũng không còn cần phải tính toán thủ công và cũng không bỏ sót tin tức nào quan trọng. Mình giao cho Claude làm những cái việc đơn giản nhưng tốn thời gian, còn mình thì sẽ tập trung vào xử lý thông tin và đưa ra quyết định. Đương nhiên những cái khuyến nghị mà Claude đưa ra chỉ mang tính chất tham khảo, nên bạn cũng cần tự cân nhắc và quyết định. Nếu bạn thấy video này có ích, hãy subscribe để không bỏ lỡ các video tiếp theo của mình nhé. Trong mỗi video thì mình sẽ chia sẻ một workflow sử dụng AI thực tế để giúp bạn tối ưu hóa thời gian cũng như tăng hiệu suất công việc. Và đừng quên để lại comment cho mình biết công việc nào đang tốn nhiều thời gian của bạn nhất mà bạn muốn tự động hóa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của mình.